Người ta thường nói chậm như rùa, nhưng đó chỉ là khi rùa ở trên cạn. Có cả những loài rùa sống ở dưới nước, điển hình là rùa biển. Hãy nhìn những con rùa bơi dưới nước, chúng bơi cũng rất nhanh nhẹn đó. Một loài động vật rất quen thuộc và hữu dụng, đặc biệt là thời xa xưa, đó là con ngựa. Ngựa là loài ăn cỏ, chạy rất nhanh và bền bỉ. Do vậy, ngựa được con người nuôi làm vật cưỡi, là một chiến binh trong các trận chiến thời xưa hoặc lấy sức kéo, thồ hàng. Một loài vật cũng nổi tiếng về cái đuôi, đó là loài chim công. Con đực có cái đuôi dài và đầy màu sắc với lông vũ huyền ảo. Đuôi dài chiếm tới hơn 60% chiều dài cơ thể của loài chim này. Nhưng không giống như sóc, đuôi chim công gần như không phục vụ các hoạt động hàng ngày, mà chỉ có mục đích quyến rũ các con cái khác. Một loài lông vũ khác là vịt. Nguồn thức ăn của chúng là các loài tôm, cá nhỏ. Cơ thể thường xuyên tiếp xúc với nước nên chúng có một lớp lông dài, không thấm nước để bảo vệ cơ thể mình tránh khỏi cái lạnh. Bàn chân có màng như mái chèo giúp chúng bơi nhanh và không có cơ quan thần kinh, nên vịt không có cảm giác bị lạnh khi bơi trong nước. Con khỉ thường giỏi leo trèo. Chúng sống thành đàn. Đặc điểm bàn tay và chân có các ngón, có thể cầm nắm, leo trèo, linh hoạt gần như tương tự con người. Mèo con dễ thương. Con vịt giỏi bơi lội. Con cá sống dưới nước. Còn con voi có cái vòi dài khác biệt. Xung quanh thế giới chúng ta
sống có rất nhiều con vật. Chúng sống ở các loại môi trường khác nhau, từ trên cạn, dưới nước, thậm chí có những loài sống cả ở trong lòng đất. Sự đa dạng của môi trường sống tạo thành sự đa dạng về đặc điểm thích nghi của các động vật, từ động vật nông trại, động vật hoang dã hay các loài côn trùng. Tìm hiểu về thế giới động vật xung quanh ta là một điều thú vị. Chúng ta hãy cùng xem các con vật quen thuộc có những điều độc đáo gì nhé. Sống trên cạn to lớn nhất, nhưng khác với các loài khác. Chiếc mũi của con voi là một cái vòi rất dài. Nhìn xem nó làm được gì nào. Voi có thể di chuyển khi nước ngập cả cơ thể. Chúng chỉ cần thò cái vòi dài lên trên là đủ. Cơ thể voi to lớn, không thể tự cúi mình xuống để uống nước hay gặm cỏ. Nhưng không quan trọng, chiếc vòi sinh ra để làm việc đó. Vòi như ống hút để hút nước, mềm mại như đôi tay để có thể quấn lấy cỏ, rũ sạch đất cát đưa vào mồm voi một cách ngon lành. Con gì đây nhỉ? Là con sóc. Sóc có gì đặc biệt nhỉ? Chiếc đuôi to và lông xù, nhìn chiếc đuôi thậm chí to bằng cả phần thân của con sóc đó. Chiếc đuôi sóc giúp cân bằng tốt hơn khi leo trèo, như một chiếc ô khi sóc nhảy từ độ cao xuống, giữ ấm khi sóc ngủ. Con ếch là loài lưỡng cư, da chúng lúc nào cũng ẩm ướt. Một con gấu mèo đang tìm thức ăn. Những con mèo con mới sinh ra 10 ngày tuổi vẫn còn yếu ớt. Cá heo tên là cá nhưng lại là động vật có vú. Chim ruồi, loài chim có tốc độ đập cánh nhanh nhất thế giới. Bạch tuộc có thể thay đổi màu sắc da để ngụy trang. Mỗi loài vật đều có những đặc điểm rất thú vị.